Đàm Tùng Vận và Hứa Khải nói, sức mạnh của tình yêu nằm ở sự thuần khiết và bền bỉ để tình yêu ngày càng mạnh mẽ hơn sao. Có những câu nói không được thốt ra trong khoảnh khắc cao trào, không xuất hiện giữa ánh đèn sân khấu hay những tràng pháo tay vang dội. Chúng được nói ra rất khẽ, trong những khoảng lặng rất đời thường. Nhưng chính những câu nói ấy, khi được giữ gìn đủ lâu, lại trở thành kim chỉ nam cho cả một hành trình. Khi Đàm Tùng Vận và Hứa Khải nói về tình yêu, họ không nhắc đến sự nồng nhiệt chớp nhoáng, cũng không nói nhiều về những lời hứa rực rỡ. Họ chỉ nhắc đến hai điều rất giản dị, sự thuần khiết và sự bền bỉ. Và trong sự giản dị ấy, người ta lại nhận ra một sức mạnh rất lớn. Thuần khiết không phải là ngây thơ, thuần khiết là khi tình yêu không bị che phủ bởi quá nhiều toan tính, là khi cảm xúc đến từ sự tôn trọng, thấu hiểu và mong muốn ở bên một người vì chính con người họ, chứ không phải vì hào quang hay danh xưng. Đàm Tùng Vận từng nói rằng, điều khiến cô tin vào tình yêu không phải là những khoảnh khắc được chú ý, mà là những giây phút rất nhỏ, khi có người lắng nghe cô nói hết một câu, khi có người nhớ đến cảm xúc của cô nhiều hơn kết quả, khi có người ở đó mà không cần phải chứng minh điều gì. Trong thế giới luôn chuyển động, sự thuần khiết trở thành một lựa chọn khó khăn. Nó đòi hỏi con người phải chậm lại, phải trung thực với cảm xúc của mình và chấp nhận rằng không phải lúc nào tình yêu cũng cần được nhìn thấy. Với Hứa Khải, tình yêu không phải là cảm giác mạnh nhất ở thời điểm ban đầu, mà là cảm giác ở lại sau rất nhiều biến động. Anh tin rằng, nếu một tình yêu đủ bền bỉ, nó sẽ không bị đánh bại bởi sự mệt mỏi, bởi hiểu lầm hay bởi những khoảng lặng tưởng chừng như xa cách. Bền bỉ không phải là chịu đựng, bền bỉ là cùng nhau điều chỉnh, cùng nhau học cách yêu tốt hơn theo thời gian. Có những ngày tình yêu không còn lấp lánh, có những ngày cả hai chỉ muốn yên lặng, nhưng chính trong những ngày như thế, sự bền bỉ trở thành sợi dây vô hình giữ hai người ở lại, không vì nghĩa vụ mà vì họ hiểu rằng tình yêu thật sự không cần phải luôn rực rỡ. Thuần khiết giúp tình yêu bắt đầu đúng hướng, bền bỉ giúp tình yêu đi được rất xa. Khi hai điều ấy gặp nhau, tình yêu không còn là cảm xúc dễ vỡ, nó trở thành một trạng thái ổn định, một nơi trốn để trở về. Đàm Tùng Vận từng chia sẻ rằng, cô không sợ tình yêu thay đổi, cô chỉ sợ tình yêu đánh mất sự chân thành ban đầu. Còn Hứa Khải lại tin rằng, nếu giữ được sự chân thành ấy, thì dù đi chậm đến đâu, tình yêu cũng sẽ không lạc đường. Có lẽ vì vậy, khi nói về tình yêu, họ không dùng những từ lớn, họ chỉ nói về việc cùng nhau ăn một bữa cơm yên tĩnh, cùng nhau đi qua một ngày mệt mỏi, cùng nhau im lặng mà không thấy cô đơn. Thời gian là phép thử công bằng nhất, nó không cần đặt câu hỏi, cũng không cần lời giải thích, nó chỉ lặng lẽ trôi và xem điều gì còn ở lại. Một tình yêu chỉ dựa vào cảm xúc sẽ sớm cạn, nhưng một tình yêu được nuôi dưỡng bằng sự thuần khiết và bền bỉ sẽ học được cách thích nghi. Nó không chống lại thời gian, mà đi cùng thời gian. Có những giai đoạn cả hai không còn nói nhiều về tình yêu, nhưng điều đó không có nghĩa là tình yêu biến mất, nó chỉ đang chuyển sang một hình thức khác, sâu hơn, lặng hơn và vững vàng hơn. Trong rất nhiều mối quan hệ, người ta mệt mỏi vì phải liên tục chứng minh rằng mình đang yêu, rằng tình yêu ấy vẫn còn, nhưng khi tình yêu đủ thuần khiết và bền bỉ, nó không cần phải được xác nhận mỗi ngày. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải tin rằng, tình yêu mạnh nhất là khi không cần phải nói quá nhiều về nó, là khi cả hai đều hiểu rằng, dù thế giới có ồn ào thế nào thì giữa họ vẫn tồn tại một khoảng yên rất thật. Tình yêu ấy không phải là thứ để trưng bày, mà là thứ để sống cùng. Khi những lời chia sẻ ấy lan tỏa, fan không chỉ nhìn thấy một câu chuyện tình cảm, họ nhìn thấy một cách yêu, chậm rãi, trưởng thành và có trách nhiệm với cảm xúc của chính mình. Nhiều người nói rằng, họ không còn tìm kiếm một tình yêu khiến tim đập thật nhanh, họ bắt đầu tìm kiếm một tình yêu khiến mình thấy an tâm. Và trong thế giới đầy biến động, thông điệp về sự thuần khiết và bền bỉ ấy trở thành một điểm tựa rất dịu dàng. Cuối cùng, sức mạnh của tình yêu không nằm ở việc nó được bao nhiêu người ngưỡng mộ, mà nằm ở việc nó giúp hai con người ở lại với nhau một cách bình thản. Thuần khiết giúp tình yêu không lạc mất bản chất, bền bỉ giúp tình yêu không gục ngã trước thời gian, và khi cả hai cùng tồn tại, tình yêu không cần phải gào thét để chứng minh sức mạnh của mình. Nó chỉ cần lặng lẽ lớn lên, từng ngày một, trong sự tin tưởng và bình yên. Có lẽ, đó chính là kiểu tình yêu mà Đàm Tùng Vận và Hứa Khải muốn nói đến. Không ồn ào, không vội vàng, nhưng đủ sâu để đi cùng nhau rất lâu. Sau hôn nhân, tình yêu không còn đứng ở trung tâm của mọi cuộc trò chuyện. Nó lùi lại một chút, nhường chỗ cho cuộc sống với rất nhiều chi tiết nhỏ, giờ giấc, công việc, trách nhiệm, những ngày mệt mỏi không báo trước. Nhưng chính trong sự lùi lại ấy, tình yêu bắt đầu thay hình đổi dạng. Thuần khiết không còn là cảm xúc rung động rõ ràng như lúc ban đầu. Nó trở thành thói quen đối xử tử tế với nhau, ngay cả khi không còn nhiều năng lượng để nói những lời ngọt ngào. Với Đàm Tùng Vận, tình yêu sau hôn nhân là khi có người nhớ giúp cô những việc cô hay quên, là khi một ngày dài kết thúc, không cần hỏi han quá nhiều, chỉ cần sự hiện diện rất quen thuộc bên cạnh. Cô nhận ra rằng, thuần khiết lúc này không nằm ở lời nói, mà nằm ở việc không làm tổn thương nhau bằng những điều rất nhỏ. Hứa Khải lại cảm nhận tình yêu theo cách khác, anh hiểu rằng, bền bỉ không phải là làm điều gì lớn lao, mà là không bỏ đi trong những lúc dễ bỏ đi nhất,
là khi cả hai không đồng quan điểm, anh vẫn chọn lắng nghe, là khi im lặng xuất hiện, anh không vội lấp đầy bằng lời nói, mà bằng sự kiên nhẫn. Tình yêu sau hôn nhân không còn cần được chứng minh, nó hiện diện trong những buổi sáng rất bình thường, trong những bữa cơm không cần đủ đầy, trong những tối cả hai cùng mệt nhưng vẫn ở chung một không gian. Không phải lúc nào cũng hạnh phúc theo nghĩa rực rỡ, nhưng luôn an toàn theo nghĩa sâu nhất. Có những ngày, tình yêu gần như vô hình, không ai nói, em yêu anh, hay anh yêu em. Nhưng khi một người quay đầu lại và biết rằng người kia vẫn ở đó, vẫn chọn ở đó, thì thuần khiết đã chuyển thành một dạng khác, sự tin cậy. Và chính sự tin cậy ấy làm nên sức mạnh bền bỉ của tình yêu sau hôn nhân. Không ngừng ào, không cần khẳng định, nhưng đủ vững để chống lại những xao động bên ngoài. Nếu tình yêu trước hôn nhân giống như ánh sáng đầu ngày, trong trẻo và dễ rung động, thì tình yêu sau hôn nhân giống như ánh đèn trong nhà khi đêm xuống, không chói lóa, nhưng luôn bật sáng đúng lúc cần. Có lẽ, đó là hình thức đẹp nhất của tình yêu thuần khiết khi nó không còn là điều để nói ra mà là điều để sống cùng, mỗi ngày. Nhiều fan từng theo dõi câu chuyện ấy từ những ngày đầu, khi tình yêu còn được nói bằng ánh mắt, bằng những khoảnh khắc khiến tim đập nhanh hơn bình thường. Khi ấy, họ tin rằng tình yêu phải rực rỡ, phải rõ ràng, phải khiến cả thế giới nhìn thấy thì mới là thật. Nhưng theo thời gian, khi chính họ lớn lên, trải qua những mối quan hệ của riêng mình, cách họ nhìn câu chuyện ấy cũng thay đổi. Họ bắt đầu nhận ra rằng tình yêu trưởng thành không phải là thứ khiến người ta luôn hạnh phúc mà là thứ khiến người ta bớt hoang mang. Fan học được rằng, yêu không phải lúc nào cũng là cảm xúc dâng trào. Có những ngày, tình yêu chỉ đơn giản là cùng tồn tại trong một không gian, không làm phiền nhau, nhưng cũng không rời xa nhau, và điều đó không hề nhạt nhòa, nó chỉ là sâu hơn. Từ câu chuyện ấy, fan hiểu rằng thuần khiết không đồng nghĩa với hoàn hảo. Thuần khiết là khi cả hai được là chính mình, với cả những thiếu sót, những lúc mệt mỏi, những ngày không đủ kiên nhẫn, là khi không cần đóng vai một phiên bản dễ yêu, liên tục, mà vẫn được ở lại. Họ cũng học được rằng, bền bỉ không phải là chịu đựng trong im lặng. Bền bỉ là biết khi nào nên giữ, khi nào nên nói, khi nào nên buông một chút cái tôi để mối quan hệ có chỗ thở. Là cùng nhau điều chỉnh, chứ không phải cố gắng thắng thua. Nhiều fan từng mơ về một tình yêu giống hệt câu chuyện ấy, nhưng rồi, họ dần hiểu rằng điều quan trọng không phải là giống, mà là phù hợp. Tình yêu trưởng thành không có một khuôn mẫu cố định, nó chỉ có một điểm chung, mang lại cảm giác an toàn. Có fan từng chia sẻ rằng, chính việc chứng kiến tình yêu ấy chuyển từ thuần khiết sang thói quen đã giúp họ thôi sợ hãi sự bình thường trong mối quan hệ của mình. Họ không còn hoảng hốt khi tình yêu không còn nhiều cao trào, bởi họ hiểu rằng cao trào không phải là thước đo duy nhất của hạnh phúc. Và có lẽ, bài học lớn nhất mà fan nhận ra là tình yêu không cần phải được người khác ngưỡng mộ, chỉ cần được người trong cuộc gìn giữ. Khi câu chuyện ấy lắng xuống, khi ánh đèn sân khấu tắt đi, điều còn lại không phải là hình ảnh đẹp nhất, mà là cảm giác vững vàng nhất. Fan không còn dõi theo để tìm cảm xúc mạnh, họ dõi theo để nhắc mình rằng, yêu là một hành trình dài, và việc đi chậm cùng nhau đôi khi lại là cách đi xa nhất. Cuối cùng, khi tất cả những lời nói đẹp đã được nói ra, khi những khoảnh khắc khiến người ta rung động đã lùi về phía sau, tình yêu trưởng thành hiện ra trong hình dáng giản dị nhất của nó, sự ở lại. Không phải ở lại vì thói quen trống rỗng, cũng không phải vì sợ hãi cô đơn, mà là ở lại vì sau rất nhiều lựa chọn, cả hai đều hiểu rằng, bên cạnh người này, mình có thể sống chậm hơn, thật hơn, và bớt phòng bị hơn với thế giới. Tình yêu trưởng thành không hứa hẹn một cuộc đời không sóng gió, nó chỉ hứa rằng, khi sóng gió đến, sẽ có hai người cùng đứng vững, không cần phải nắm tay thật chặt mọi lúc, nhưng đủ gần để không lạc mất nhau. Thuần khiết lúc này không còn là cảm xúc ban đầu, mà là sự tử tế được lặp lại mỗi ngày. Bền bỉ không còn là cố gắng, mà là lựa chọn im lặng nhưng kiên định. Có những ngày, tình yêu không được nhắc đến, nhưng nó hiện diện trong cách hai người lắng nghe nhau, trong cách họ tôn trọng những khoảng riêng, trong việc họ không biến tổn thương thành vũ khí. Và khi thời gian trôi đủ lâu, người ta mới nhận ra tình yêu trưởng thành không cần cao trào để chứng minh giá trị. Nó được đo bằng sự bình yên kéo dài. Nếu tình yêu non trẻ khiến người ta tin vào những điều rực rỡ, thì tình yêu trưởng thành dạy người ta tin vào những điều bền lâu. Không ồn ào, không phô trương, nhưng đủ sâu để trở thành một phần của đời sống, như hơi thở, như ánh đèn trong nhà khi đêm xuống. Có lẽ, đến cuối cùng, điều đẹp nhất của tình yêu không phải là nó bắt đầu như thế nào, mà là nó ở lại ra sao. Và nếu có một điều duy nhất đáng để giữ gìn suốt cả hành trình ấy, thì đó chính là giữ cho tình yêu đủ thuần khiết để không làm đau nhau, và đủ bền bỉ để cùng nhau đi qua thời gian. Và rồi, khi không còn ai đứng ngoài để quan sát, không còn fan để bàn luận, không còn câu chuyện để kể lại, tình yêu ấy vẫn tiếp tục tồn tại theo cách rất riêng của nó. Không cần được gọi tên, không cần được ghi nhớ, chỉ cần được sống. Có những buổi sáng bắt đầu bằng sự im lặng dễ chịu, có những buổi tối kết thúc bằng việc cùng ngồi trong một căn phòng, mỗi người làm việc của mình, nhưng vẫn cảm nhận rõ ràng sự hiện diện của người kia. Không lãng mạn theo nghĩa cũ, nhưng sâu sắc theo nghĩa rất mới. Tình yêu trưởng thành không còn hỏi,
chúng ta có còn yêu nhau không? Nó chỉ lặng lẽ trả lời bằng việc, chúng ta vẫn đang ở đây, và khi thời gian trôi qua đủ lâu, người ta sẽ hiểu rằng điều quý giá nhất không phải là những khoảnh khắc khiến tim rung động dữ dội, mà là những ngày tháng không cần phòng bị, không cần lo sợ mất nhau. Tình yêu ấy không đứng trước thời gian để thách thức, nó bước đi cùng thời gian, chậm rãi, kiên nhẫn và rất người. Nếu có một điều còn lại sau tất cả, thì đó là cảm giác này, đã từng yêu, đang yêu và vẫn chọn yêu, theo cách bình yên nhất có thể.